Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tuyệt thế đồng môn 2 có 7 loại vũ hồn đỉnh cấp ẩn chứa uy lực vô cùng mạnh mẽ. Vậy các bạn có đoán ra được những vũ hồn đó là gì không? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Xếp thứ 7 chính là võ hồn Thao Thiết Thần Ngưu thuộc về Huyền Lão. Đây là một võ hồn đặc biệt ẩn chứa áo nghĩa của Thao Thiết và chân long huyết mạch. Sở dĩ mình xếp võ hồn này vào top những võ hồn đặc biệt cũng bởi người tu luyện nó chỉ cần ăn uống liên tục là có thể tăng cường sức mạnh. Bởi thế cho nên không khó để bắt gặp hình ảnh Huyền Lão tay cầm đùi gà và không ngừng uống rượu, đúng không các bạn? Thực chất khi ăn chính là lúc ông đang tu luyện. Tiếp theo ở vị trí thứ 6 là võ hồn Tà Hỏa Phượng Hoàng của Mã Tiểu Đào. Đây là võ hồn kế thừa từ Phượng Hoàng Đấu La Mã Hồng Tuấn. Bên trong võ hồn của cô nàng ẩn chứa cực hạn chi hỏa đan xen với tà hỏa. Tuy nhiên, sau khi bị thẩm phán chi kiếm phán xét, nó đã biến dị trở thành Hắc Ám Phượng Hoàng. Rất may sau này, khi loại bỏ được tà hỏa thì nó đã tiến hóa trở thành võ hồn cực hạn chi hỏa chân chính không chứa tạp chất. Với đặc tính bất tử của Phượng Hoàng, khi Mã Tiểu Đào thi triển ra võ hồn chân thân sẽ trực tiếp hóa thân thành Hỏa Phượng Hoàng. Đặc biệt, vào thời điểm cô nàng phóng thích ra hồn kỹ thứ 9 Phượng Hoàng Niết Bàn, chỉ cần với thực lực phong hào đấu la, có thể sẽ bạo phát ra uy lực cực lớn của cực hạn đấu la. Không chỉ vậy, một khi hỏa diễm của ma đạt đến cấp bậc siêu cấp đấu la, thì ngay cả cực hạn đấu la đối mặt với một kích này cũng phải run sợ. Kế đến, vị trí thứ 5 phải kể đến võ hồn bản thể. Người sở hữu loại vũ hồn này có thể dung hợp hồn lực vào võ hồn để bạo phát ra uy lực kinh người. Hai cường giả sở hữu võ hồn bản thể mạnh nhất đại lục phải kể đến Độc Tất Tử và Độc Bất Tử. Khi xưa, Long Thần Đấu La Mục Lão đối chiến với Độc Tất Tử, dù may mắn sống sót nhưng thân thể cũng bị tàn tật. Dư chấn từ cuộc chiến năm ấy khiến ông cả đời cũng không thể đứng thẳng lưng. Còn hiện tại, Độc Bất Tử sở hữu võ hồn bản thể lại có thể chiến thế thượng phong khi đấu tay đôi cùng Huyền Lão có cùng cấp bậc. Vũ hồn tiếp theo mình muốn nhắc đến trong video này chính là Băng Bích Đế Hoàng Hạt thuộc về Hoắc Vũ Hạo. Xếp ở vị trí thứ 4 trong top những vũ hồn đặc biệt nhất thì đây tuyệt không phải là một vũ hồn đơn giản. Nguyên là vũ hồn cực hạn chi băng, bản thân vũ hồn này còn có khả năng khắc chế hỏa thuộc tính và mọi loại độc tố. Không chỉ vậy, dựa vào đặc điểm vũ hồn có thể tiến hóa thì tiền đồ của Hoắc Vũ Hạo có thể nói là vô cùng sáng lạn. Sau này, khi dung nhập với Tuyết Đế tu vi 70 vạn năm thì vũ hồn này lại gia tăng thêm uy lực đáng kể. Có thể nói, khi ấy thì Băng Đế nghiễm nhiên trở thành một trong những vũ hồn đỉnh cấp nhất đại lục. Ở vị trí thứ 3 là vũ hồn mang huyết mạch Long tộc. Đại diện cho vũ hồn này phải kể đến 4 cường giả nổi tiếng trên đại lục. Hai trong số đó chính là các chủ Hải Thần Các, Mục Ân và Long Thần Phích Lịch Bối Bối. Cả hai người đều sở hữu võ hồn Quang Minh Thành Long. Ban đầu, vũ hồn của Bối Bối chỉ đơn thuần là Lam Địa Bá Vương Long, nhưng vũ hồn này đặc biệt ở khả năng tiến hóa, cho nên sau này nó đã tiến hóa thành Quang Minh Lam Địa Bá Vương Long và cuối cùng tấn phong thành Quang Minh Thành Long. Bản thân vũ hồn này chính là huyết mạch cận nhất với Quang Minh Long Vương, bởi thế khi cả hai phóng thích ra quang minh chi lực thì đều có khả năng kèm theo hơi thở thần thánh uy áp của Long Vương. Uy lực của nó thậm chí vượt qua cả Băng Bích Đế Hoàng Hạt, trở thành thú vũ hồn mạnh mẽ nhất Long tộc. Dựa vào võ hồn này mà cả Mục Lão và Bối Bối đều tu luyện đến cấp bậc cực hạn đấu la. Tiếp theo, sở hữu võ hồn mang huyết mạch Long tộc phải kể đến Đường Vũ Đồng. Đây là nhân vật gây ra nhiều tranh cãi bởi một lượng lớn fan đấu la đại lục cho rằng người mang huyết mạch Long Thần là Vương Thu Nhi. Tuy nhiên, ngay ở phần giới thiệu nhân vật hồi đầu tháng 4 năm 2023, phía nhà sản xuất đã khẳng định Đường Vũ Đồng là người sở hữu một tia huyết mạch Long Thần thuần túy. Nói cho dễ hiểu thì con gái Đường Tam và Tiểu Vũ được nữ thần điệp chúc phúc ban cho vũ hồn Quang Minh nữ thần điệp. Mà căn bản, vũ hồn này có chứa một phần huyết mạch Long Thần, nên sau này Đường Vũ Đồng xuống đấu la đại lục bị Đường Tam phong ấn ký ức và rút đi phần căn nguyên vốn có này. Và vị cường giả cuối cùng sở hữu huyết mạch Long tộc mình muốn nhắc đến trong video này chính là Đế Thiên. Bản thân Đế Thiên là hồn thú có tu vi 88 vạn năm. Nó đứng đầu thập đại hung thú trong truyền thuyết. Nguyên bản thần thú Đế Thiên thuộc về tộc Hắc Long với danh xưng Kim Nhãn Hắc Long Vương, nó chính là tộc trưởng của Hắc Long tộc. Quay trở lại với bảng xếp hạng vũ hồn đặc biệt mạnh nhất đại lục, ở vị trí thứ 2 gọi tên vũ hồn Tử Linh Thánh Pháp Thần của Hoắc Vũ Hạo. Đây là võ hồn trước nay chưa từng xuất hiện trên đại lục. Bản chất võ hồn này không thể phụ ra thêm hồn hoàn mà là vật thể chịu tải cho tất cả vong linh ma pháp. Sức mạnh lớn nhất mà vũ hồn này đem lại chính là tịnh hóa vạn vật. Nghe thôi cũng đủ thấy nó bá đạo đến mức nào rồi, đúng không các bạn? Và cuối cùng, xếp ở vị trí top 1 có lẽ không phải bàn cãi chính là vũ hồn Hải Thần thuộc về Đường Vũ Đồng. Đây là võ hồn thứ 3 của cô nàng, xuất phát từ một tia thần thức của Đường Tam để lại, cho nên khi Đường Vũ Đồng thi triển ra địa cửu hồn kỹ, có thể trực tiếp triệu hồi Đường Tam giáng lâm. Uy lực của kỹ năng này thì mình không phải nói nữa rồi phải không nào? Như vậy, trên đây là danh sách 7 loại vũ hồn đỉnh cấp nhất đại lục mà mình tổng hợp được. Các bạn còn thấy thiếu cái nào thì comment dưới phần bình luận cho mọi người cùng biết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!